Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta cùng hiểu relay thời gian đôi dòng DIN sống 3C. Dòng này ứng dụng điều khiển luân phiên hai bơm. Bây giờ chúng ta đi vào thông số kỹ thuật. Dòng này hiển thị một hàng đơn, lắp thanh ray, nguồn cấp thì 100 đến 250V AC. Cái giải thời gian thì on time, chúng ta chọn từ 0 đến 999 giây phút giờ, và chúng ta có thể chọn điểm lập phân. Còn off time thì chúng ta chọn là từ 0 đến 999 giây phút giờ và điểm phân. Hiển thị 3 số lấy 7 đoạn, ngõ ra thì một relay với 2 cặp tiếp điểm. Còn đây là trạng thái của đèn led. Nếu mà chúng ta chọn là cài đặt là đơn vị là giây thì đèn led S sẽ sáng. Còn nếu chúng ta chọn đơn vị là phút thì đèn led cho M sẽ sáng. Nếu chúng ta chọn giờ thì đèn led H sẽ sáng. Đây là phần thao tác cài đặt. Nhấn mũi tên lên và cấp nguồn thì nó sẽ hiển thị là cycle on hoặc cycle off, cycle on. Sau đó nhấn phím mũi tên lên, nó cho đơn vị 1 thì nhấn phím xuống chọn giây phút giờ, nhấn mũi tên lên đơn vị 2, nhấn mũi tên xuống chọn giây phút giờ, nhấn mũi tên lên chọn memory. Yes. Rồi tắt nguồn thì nó sẽ lưu lại thông số. Thì ở đây ta trình bày hai phần là cycle on và cycle off, và memory chúng ta chọn là yes và no để rõ hơn. Trong trường hợp ví dụ chúng ta đặt là cycle on thì khi đó là relay thời gian sẽ chạy ở chu kỳ cycle on trước. Trong trường hợp nếu chúng ta chọn memory là yes, relay thời gian đang chạy ở chu kỳ nào thì trong trường hợp mất nguồn, relay thời gian đang chạy ở chu kỳ nào, khi có nguồn lại thì nó sẽ chạy ở chu kỳ đó. Còn nếu memory chúng ta chọn no thì relay sẽ chạy khi có nguồn thì relay sẽ chạy cái chu kỳ mà chúng ta chọn. Ví dụ ta chọn cycle on thì lúc nào nó cũng chạy là cycle on đầu tiên. Còn đây là cái tên thăm đặt cái giá trị, chúng ta nhấn phím lên hiển thị là on, chúng ta chọn là on, nhấn phím xuống để cài đặt cái thời gian on time. Rồi sau 4 giây nó tự động thoát và nó lưu. Tiếp tục nhấn phím mũi tên lên thì ra off time, nhấn phím xuống để chọn cái thời gian. Đây là cái giải thời gian cho on time và off time. Nhưng mà trước khi mình cài đặt cái giá trị đặt, chúng ta phải chọn cái shift. Ví dụ nếu chúng ta đặt là 99.9 giây và 999 phút thì chúng ta phải gạt cái with 1 on, with 2 là off, with 3 là on, 4 là off. Còn đây là cái sơ đồ đấu nối, chúng ta dùng một cặp NONC. Bây giờ chúng ta tiến hành cài đặt trên thiết bị. Ở đây chúng ta dùng hai con relay kiến, relay màu xám dùng để mô phỏng on time, thời gian on time, relay màu xám dùng để mô phỏng off time. Và trên cái mặt trên của relay thời gian nó có bốn cái switch để mình chọn cái giải thời gian. Bây giờ chúng ta vào phần cài đặt, ta nhấn và giữ nhấn và giữ mũi tên lên, sau đó cấp nguồn thì nó ra là xe on, thì chúng ta có thể là chọn là xe on là xe off. Thì ở đây chọn xe on, ta nhấn cái mũi tên lên để chọn đơn vị. Chúng ta bấm mũi tên lên xuống để chọn là giây phút giờ, ở đây là chọn là giây. Tiếp tục nhấn mũi tên lên, đơn vị số 2 là off time, chúng ta chọn là giây. Memory chúng ta chọn là yes. Sau đó tắt nguồn để lưu lại. Bây giờ chúng ta chọn on time là 10 giây, chúng ta nhấn mũi tên lên, nhấn mũi tên xuống để chọn cái thời gian giá trị đặt, như là đặt là 10 giây. Sau 4 giây nó sẽ tự động lưu và thoát. Tiếp tục nhấn mũi tên lên, nhấn tên xuống chọn 5 giây. Sau 4 giây tự động thoát. Đang chạy on time, đang chạy 10 giây sau nó sẽ chuyển qua off time.
uptime. Hiện tại chúng ta đặt memory là Z, thì khi cúp điện memory thời gian đang chạy ở trạng thái nào, thì khi có nguồn lại thì relay chạy ở trạng thái đó. Hiện tại đang chạy ở chế độ là cycle off. Hiện tại đang chạy là off timer, off time. Bây giờ chúng ta chọn là memory là no, nhấn mũi tên lên và cấp nguồn để vào cài đặt. Ta chọn là memory, chúng ta chọn là no. Hiện tại ta đang chọn là cycle on. Đầu tiên vô là cycle on chạy trước. Giờ chúng ta tắt nguồn. Khi nguồn có lại thì nó chạy ở cycle on, lúc nào cũng chạy cycle on. Bây giờ ta chọn là chế độ là chạy cycle off trước. Những nút số còn lại ta giữ nguyên, không đổi. Memory thì chúng ta cũng chọn là memory, chúng ta chọn là Z. Khi chúng ta chọn là cycle off thì cycle off sẽ chạy đợi trước. Hiện tại là memory chọn là yes, chạy trạng thái khi mất nguồn. Trong trường hợp chúng ta chọn là no. Đó. Lúc nào nó cũng chạy trạng thái chạy on off timer trước. Video đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.